Xin chào các khán giả thân yêu của thế giới hôm nay. Các bạn thân mến, nếu bạn đã quen thuộc với những siêu xe thuộc các thương hiệu như Lamborghini, Ferrari hay Rolls-Royce, thì mình chắc rằng sau khi xem video này, bạn sẽ hoàn toàn bất ngờ. Bởi trên thế giới, ngoài sự đắt đỏ truyền thống, thì vẫn còn những loại xe cực kỳ độc đáo, như được làm bằng hoàn toàn Lego, xe lật ngược, thậm chí là xe không có tay lái. Chắc rằng khi cầm lái chúng, bạn sẽ khiến tất cả mọi người phải ngoái đầu nhìn lại. Nếu các bạn thắc mắc những chiếc xe mình vừa đề cập đến trông như thế nào, thì ngay bây giờ chúng ta hãy cùng khám phá video 9 chiếc xe độc đáo nhất bất kỳ đại gia nào cũng muốn sở hữu. 9. 8-Wheel Toyota. Chiếc xe đầu tiên trong danh sách này mà mình muốn giới thiệu đó chính là 8-Wheel Toyota. Chiếc xe này được xây dựng trên nền tảng chiếc Vios, mẫu xe quốc dân ở Việt Nam đấy. Quái xe 8 bánh này là sở hữu của anh chàng Roni Gunawan đến từ Indonesia, và nó trở nên lạ mắt khi được đổ thêm 4 bánh xe, sắp đặt một cách vô cùng quái dị. Trong đó, một cặp bánh có tiếp xúc mặt đất trông như một chiếc xe 6 bánh. Tuy nhiên, điều đặc biệt nằm ở cặp bánh còn lại. Chúng được lắp ở vị trí cao hơn và không có tác dụng gì ngoài việc trông cho ngầu lòi. Để lắp được 6 bánh xe, cánh cửa và ghế ngồi phía sau đã được loại bỏ để nhường không gian cho sự hiện diện của các bánh xe. Cùng với đó, nội thất xe cũng được đổ lại cho phù hợp với vẻ ngoài. Và chủ nhân của chiếc xe cũng đã đạt được mục đích của mình, là sở hữu một chiếc xe mà các đại gia có khối tiền cũng không có được. 8. BMW Isetta. Bạn có tin rằng đã từng có thời điểm BMW chế tạo một mẫu xe tí hon kiểu Ý không? Nghe có vẻ như đùa, nhưng đó lại là sự thật. Và mẫu xe BMW đó được gọi bằng cái tên Isetta. BMW Isetta được ra mắt lần đầu vào năm 1953 và sản xuất cho tới thập niên 60. Chiếc xe tí hon này là một thành công mà chẳng ai nghĩ tới, khi con số bán ra lên đến 161.728 chiếc. Xe có 2 chỗ ngồi song song, một cửa sổ trời, chỉ có duy nhất một cửa ra vào nằm phía trước xe, cùng thiết kế thân xe giống một chiếc máy bay. Bạn chỉ cần có bằng lái xe máy là có thể lái được chiếc xe này. Tuy BMW Isetta đã bị ngừng sản xuất từ lâu, nhưng mẫu xe này lại có một số ít hậu duệ không chính thống. Một trong số đó là mẫu ô tô 4 chỗ Eagle EZ6330K được sản xuất ở nội địa Trung Quốc. Hậu duệ thứ hai là mẫu xe Micro Mobility Macrolino có giá khoảng 12.000 euro, tương đương 339 triệu đồng. Bảy. De Havilland. Ở vị trí số 7 là chiếc xe có tên gọi De Havilland. Phương tiện được miêu tả là con tàu sa mạc vô địch này thuộc sở hữu của tỷ phú Sheikh Hamad bin Hamdan Al Nahyan ở Abu Dhabi. Tiền thân của De Havilland vốn là một chiếc xe tải quân sự Mỹ. Nó có thể chở trung tâm chỉ huy hoặc những dạng container khác, đồng thời cũng có thể sử dụng để chở tên lửa đạn đạo. Thế nhưng ông Hamad đã cho gỡ bỏ toàn bộ thân vỏ nguyên gốc và thay thế bởi những phụ tùng mới theo ý thích của mình. Trong khi tổng thiết kế của De Havilland không thực bắt mắt, nhưng phải nói là nó đủ sức tạo nên sự sợ hãi cho người khác. Xe có chiều dài 10,8m, cao 3,2m và rộng 2,5m. Trọng lượng của xe là 24 tấn. Nó ngốn sơ sơ 30 lít xăng mỗi 100 km đường đi. Ở Việt Nam với giá xăng tăng cao như hiện nay mà lái con xe này ra đường thì chắc phải phá sản sớm các bạn nhỉ. Sáu. Bugatti Chiron Lego Lifestyle. Bạn có thể không tin vào mắt mình. Đây là chiếc Bugatti Chiron ghép từ Lego đúng theo tỷ lệ 1:1 so với phiên bản chuẩn. Và điều đặc biệt, dù không nhanh như chiếc Chiron thật sự, nhưng chiếc xe có thể chạy được vì động cơ riêng. Ngạc nhiên chưa nào? Tính tổng cộng, chiếc Bugatti Chiron Lego full size này được xếp từ 339 loại mảnh Lego hình dáng khác nhau, kết nối hoàn toàn theo phương pháp truyền thống, tức là không dùng tới keo dính hay thứ gì khác. Hầu hết các mảnh Lego đều là mảnh tiêu chuẩn, ngoại trừ một số ít được sản xuất đặc biệt để đảm bảo thiết kế của chiếc xe. Nhóm kỹ sư của Lego đã mất trên 13.000 giờ làm việc để đưa chiếc xe Bugatti điên rồ này vào hoạt động. Nói cách khác, nếu một mình bạn thực hiện việc lắp ráp các miếng Lego thì phải mất gần 1 năm rưỡi để hoàn thành, với điều kiện là bạn không được dừng lại để ăn, ngủ, nghỉ. Chắc hẳn như bạn đang ao ước được sở hữu một chiếc xe độc lạ thế này đúng không? 5. Cover One.
Nếu đam mê tốc độ và là một tay lái lụa thì bạn không thể bỏ qua chiếc xe này nhé. Cover One chắc chắn là mẫu xe phù hợp nhất với tiêu chí mà bạn có thể đặt ra, đó là tốc độ. Đừng nghĩ nó là xe 3 bánh thì sẽ hạn chế việc bạn thể hiện tài nghệ lái xe của mình. Khác với kiểu mô tô 3 bánh truyền thống, đứa con lai giữa xe ô tô và mô tô này có thể vào cua với tốc độ cao ở độ nghiêng gần như mô tô đua 2 bánh, nghĩa là cả buồng lái sẽ nghiêng theo vô lăng. Đồng thời, bạn có thể chạm tay xuống đất, như khi các tay đua chạm đầu gối khi vào cua. Quá tuyệt đúng không nào? Cover One có thể xem là loại mô tô 3 bánh có tốc độ cao nhất thế giới hiện nay. Nó có thể đạt được tốc độ 100 km/h chỉ trong 8,2 giây và tốc độ tối đa có thể lên đến gần 200 km/h. Giá bán cho con xe độc lạ này rơi vào tầm 10.000 đô, tương đương 230 triệu đồng. Bạn nào muốn tậu nó thì lo mà gom lúa đi nhé. 4. D-Wheel. Bạn có thể hiểu nôm na, đây là cỗ xe chỉ có 2 bánh, nằm hai bên, đối xứng trục qua ghế ngồi. Một nhóm sinh viên trường đại học Adelaide, Úc đã chế tạo được chiếc xe mang tên Edward. Thoạt nhìn, hẳn bạn sẽ nghĩ đây là một sản phẩm của phim ảnh viễn tưởng. Tuy nhiên, chiếc xe này hoàn toàn có thể vận hành được và có thể được điều khiển vô cùng dễ dàng và chính xác. Chỉ có 2 bánh và ghế ngồi ở giữa, bạn có thể dễ dàng di chuyển bất cứ hướng nào. Xe chạy bằng điện có thể đạt tốc độ tối đa là 40 km/h. Nếu bạn là một người thích cảm giác mới lạ, bạn không thích lái mà ngồi xuôi nữa, bạn hoàn toàn có thể lái ngược đầu xuống đất thế này không có vấn đề gì. Nếu như nhóm sinh viên Úc có vẻ thành công với chiếc xe D-Wheel, thì chủ nhân kênh YouTube Master Milo lại có trải nghiệm chóng mặt buồn nôn với chiếc xe D-Wheel của mình. Trong một môi trường an toàn và có kiểm soát, chiếc xe này chắc hẳn sẽ mang lại cho bạn một khoảng thời gian nghịch ngợm vui vẻ. Hi, Mum. 3. Upside Down Ford F150. Tiếp theo vị trí số 3 là chiếc xe có tên Upside Down Ford F150, được tạo ra từ một người đàn ông ở Mỹ với thời gian 6 tháng và số tiền là 6.000 đô. Chiếc xe tải lộn ngược được hình thành từ bộ phận của hai chiếc xe khác nhau, một chiếc Ford Ranger 1991 và thân của một chiếc bán tải F150 đời 1995 đã được lật ngược 4 chiếc bánh. Nhưng tổng thể, chiếc xe kỳ quặc này được thiết kế trông giống như một chiếc xe bán tải, với lớp xe lộn ngược cũng có thể hoạt động hết sức kỳ lạ. Chủ nhân của chiếc xe tải này chia sẻ rằng ông ấy đã phải thu thập rất nhiều bộ phận đơn lẻ của chiếc Ford F150, sau đó ghép chúng lại với nhau và cho ra đời chiếc xe độc nhất vô nhị, cũng không kém phần quái dị. Với tác phẩm của mình, dù nhận được không ít sự ngưỡng mộ của mọi người xung quanh, nhưng thỉnh thoảng nó cũng đem lại phiền toái cho ông khi được cảnh sát quan tâm vì cái ngoại hình kỳ lạ của chiếc xe. Nếu lỡ bạn có nhìn thấy chiếc xe này trên đường, đừng vội gọi SOS nhé. 2. Toyota FV2. FV2 được Toyota tạo ra với mục đích gắn kết con người và xe làm một. Vì vậy không khó hiểu khi mẫu xe này thiếu vắng đi bộ phận quan trọng nhất cho một chiếc xe, đó là tay lái. Việc kiểm soát FV2 hoàn toàn là nhờ vào những thay đổi của thân thể. Bạn có thể cho xe tăng tốc, dừng lại, quẹo trái, quẹo phải thông qua những cử chỉ của bản thân. Những kỹ sư của hãng xe Nhật hy vọng rằng người ta sẽ điều khiển FV2 như cưỡi một con ngựa, chứ không phải là một chiếc xe hơi. Và thực tế, FV2 là một chiếc xe thông minh nhờ những cảm biến và hệ thống máy tính tự học. Nó có thể tự làm quen với các địa điểm yêu thích, thói quen lái xe, thậm chí xác định tâm trạng của chủ xe thông qua các phần mềm phân tích giọng nói và hình ảnh. Những gì chiếc xe này có thể làm qua hệ thống máy tính thông minh, có thể nó sẽ giống như chiếc xe của những siêu anh hùng hay các bộ phim khoa học viễn tưởng. 1. Devo 60. Cuối cùng ở vị trí số 1 là xe Devo 60. Mang dáng vẻ bên ngoài vô cùng lạ mắt và rất ngầu. Nó giống như bước ra từ bộ phim khoa học viễn tưởng nổi tiếng Star Wars vậy. Với thiết kế giống một chiếc xe quân sự bọc thép, bên ngoài nổi bật với 6 bánh xe, hệ thống treo độc lập, cực cứng chắc và mạnh mẽ. Đặc biệt, chiếc phi thuyền mặt đất này được trang bị khối động cơ có công suất tối đa lên đến 5.007 mã lực, gấp hơn 3 lần so với những gì mà ông hoàng tốc độ Bugatti Chiron, Koenigsegg Agera RS hay con bão Hennessy V5 F5 đạt được. Một số nguồn tin cho biết, Devo 60 chỉ mất 1,8 giây để tăng tốc từ 0 đến 100 km/h và tốc độ tối đa vượt ngưỡng 480 km/h. Có thể thấy trong cuộc đua đỏ sức với chiếc Mercedes AMG G63, Devo 60 đã nhanh chóng cho đối thủ của mình ngửi khói ngay khi vừa mới xuất phát. Dựa trên thiết kế và động cơ mạnh mẽ, giới chơi xe đánh giá đây sẽ là phương tiện phù hợp để sống sót cho ngày tận thế. Các bạn thấy có đúng không?
Video đến đây là kết thúc. Không biết chiếc xe nào làm bạn ấn tượng nhất và bạn muốn sở hữu chiếc xe nào nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!